좌회명에는 제 길을 변화가 심한 지역을 통과하고 있습니다. 손님 여러분의 안전을 위해 자리 앉아 좌석을 들이매 주시기 바랍니다. 감사합니다. đường bay qua khu vực có thời tiết xấu thì lý do an toàn, quý khách vui lòng ngồi yên tại chỗ và cài chặt dây an toàn. Xin cảm ơn. Ladies and gentlemen, we are now passing through an area of turbulence.
For safety reason, please remain seated and fasten seatbelt. Thank you. 손님 여러분, 저희 비행기는 지금 변화가 심한 점을 통과하고 있습니다.